Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 238 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, rối loạn cương dương hay còn gọi là liệt dương, bất lực là nỗi ám ảnh thầm kín của nhiều nam giới. Bệnh tuy không gây nguy hiểm cho sức khỏe nhưng lại lấy mất đi sự tự tin và bản lĩnh của người đàn ông đối với người bạn đời. Chủ động điều trị sớm khi nhận thấy dấu hiệu bệnh sẽ giúp nam giới nhanh chóng phục hồi được chức năng sinh lý này. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày nguyên nhân, triệu chứng, phương pháp điều trị căn bệnh khó nói này. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Như ở phần đầu, MC Ngọc Quyên vừa giới thiệu, trong chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức tuần này, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị một cái căn bệnh rất là hay gặp ở nam giới, đó là căn bệnh rối loạn cương dương. Đầu tiên, chúng ta nên định nghĩa khái niệm rối loạn cương dương là gì. Thì như quý vị biết, rối loạn cương dương là một cái tình trạng rối loạn chức năng sinh dục ở nam giới. Là tình trạng mà dương vật nó không có thể cương cứng lên được, hoặc là nó cương cứng nhưng mà không đủ độ cứng để thực hiện hành vi giao hợp. Quý vị đã biết rằng rối loạn cương dương đó, nó là một cái bệnh lý xảy ra ở nam giới đã xuất hiện từ rất xa xưa rồi. Tuy nhiên ngày nay thì càng ngày nó càng phổ biến hơn, và cái bệnh này thì thực ra nó không có nguy hiểm đến tính mạng của người bệnh, nhưng mà nó lại ảnh hưởng tới cái sức khỏe, và đặc biệt là nó ảnh hưởng tới cái hạnh phúc của mỗi gia đình. Nó ảnh hưởng tới cái bản lĩnh của người đàn ông, mà nó còn ảnh hưởng tới cả cái bạn tình của người đó nữa. Qua cái định nghĩa vừa rồi thì tôi xin nói một cách chi tiết hơn là muốn thực hiện được hành vi giao hợp thì cái cậu em của chúng ta nó phải đủ cương cứng lên và có thể đưa vào được cô bé. Và cái thời gian cương cứng nó cũng phải đủ dài để làm thỏa mãn cả người bạn tình của mình. Vì một cái lý do nào đó mà cậu em không có cương cứng lên được, hoặc là có cương cứng nhưng mà vẫn không đủ để đưa vào cô bé, hoặc là khi mà đưa vào thì ngay lập tức cậu bé đã xìu xuống rồi. Do đó người đàn ông cũng không thể thực hiện được cái hành vi giao hợp. Và nếu mà cái hiện tượng đó được lặp đi lặp lại nhiều lần thì người ta gọi đó là tình trạng rối loạn cương dương, hay người ta còn gọi là yếu sinh lý. Và một cái từ nhân gian người ta cũng hay thường gọi đó là hiện tượng bất lực ở nam giới. Phần thứ hai, trước khi chúng ta đi vào nghiên cứu cái triệu chứng rối loạn cương dương thì chúng ta nên hiểu về cái cơ chế cương cứng của cậu nhỏ. Như quý vị biết, một người nam khi mà đến tuổi dậy thì, nếu người nam đó được kích thích tính dục qua các cái giác quan như là thị giác, lấy ví dụ như là chúng ta nhìn thấy gái xinh chẳng hạn, rồi qua cái xúc giác như chúng ta cầm nắm tay người yêu, hay là qua cái khứu giác chúng ta ngửi thấy cái mùi thơm da thịt của cái người phụ nữ mà mình yêu quý, hoặc là qua thính giác như là chúng ta nghe được những cái lời yêu thương, những cái lời ngọt ngào âu yếm, hoặc là qua cái sự tưởng tượng, lấy ví dụ như là quý vị nhớ về người yêu của mình, thì ngay cái thời điểm đó hệ thống thần kinh trung ương của chúng ta mới ra lệnh cho các động mạch cung cấp máu cho dương vật được nở rộng ra, và sẽ đưa đến một cái lượng máu rất lớn đến cái thể hang. Khi mà cái thể hang nó nhận một cái lượng máu lớn như vậy thì nó chèn ép vào các cái tĩnh mạch, nó sẽ làm cho các tĩnh mạch hạn chế đưa máu về tim, và do đó cái áp lực ở như cậu nhỏ càng ngày càng tăng lên, và nó xảy ra cái hiện tượng cương cứng. Khi mà các cái kích thích tính dục đó nó hết thì ngay lập tức các cái động mạch nó co lại, nó làm cho giảm cái lưu lượng máu tới phần thể hang, và do đó áp lực nó tác động lên tĩnh mạch nó cũng giảm xuống, nó làm cho máu trở về tim được thuận lợi hơn. Và khi mà cái áp lực ở trong cậu nhỏ nó giảm đến một cái mức độ nào đó thì nó làm cho cậu nhỏ xìu xuống. Và tất cả những cái cơ chế nêu trên nó được kiểm soát bởi một cái hormone nam, đó là testosterone. Đó là cái cơ chế cương cứng của cậu nhỏ. Với những cái cơ chế mà tôi vừa nêu ở trên thì tất cả những cái nguyên nhân nào tác động tiêu cực đến các cái yếu tố vừa nêu đó thì nó đều ảnh hưởng đến cái sự cương cứng của cậu nhỏ. Phần thứ ba tôi muốn trình bày với quý vị đó là cái nguyên nhân gây ra rối loạn cương dương ở nam giới. Thực ra thì rối loạn cương dương chỉ là một triệu chứng của rất là nhiều các cái bệnh lý khác nhau. Trong đó có 5 cái nguyên nhân chính gây ra rối loạn cương dương thường gặp, đó là về tâm thần, thần kinh. Thứ hai là hệ thống mạch máu ở dương vật, các cái nguyên nhân bất thường về hình thể dương vật, các cái bệnh lý về nội khoa, hay là người ta còn gọi là các cái bệnh lý toàn thân, hoặc là có những cái sự rối loạn về nội tiết. Thì đó là 5 cái nguyên nhân chính gây ra cái hiện tượng rối loạn cương dương ở nam giới. Ngoài ra thì chúng ta còn gặp những cái chấn thương như là chấn thương cái vùng chậu, vùng bộ phận sinh dục, hoặc là
chấn thương cuộc sống thắt lưng, nó cũng có thể chèn ép vào tủy sống và nó ảnh hưởng đến cái chức năng sinh lý của người nam giới. Thứ nhất là cái yếu tố tâm lý. Hầu hết những cái người mà bị rối loạn cương dương đến với chúng tôi đó thì họ có những cái sự trục trặc về tâm lý. Và đây cũng là một cái nguyên nhân chính trong đa số các cái trường hợp mà người bệnh đến khám với chúng tôi vì rối loạn cương dương. Thì quý vị biết rồi, hiện nay đó thì cái cuộc sống của chúng ta rất là vội vã, cái áp lực về công việc và cái lối sống vội vã như vậy đó nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái tâm lý của chúng ta. Cái thần kinh của chúng ta khi mà bị mệt mỏi, căng thẳng, stress, thì trong số những cái người đến phòng khám của chúng tôi để khám về bệnh rối loạn cương dương đó thì phần lớn là do cái yếu tố tâm lý. Thì như quý vị biết rồi, trong cái cuộc sống hiện tại ngày nay đó, cái áp lực của công việc, cái gánh nặng công việc, cái gánh nặng gia đình, xã hội, những cái áp lực ở ngoài nó làm cho cái người đàn ông của chúng ta rất là dễ mệt mỏi, rất là dễ bị stress. Do đó nó ảnh hưởng rất lớn đến cái quá trình sinh hoạt tình dục của người nam giới. Quý vị thấy đó, trong cái xã hội ngày nay đó, và đặc biệt là trong cái nền văn hóa phương Đông của chúng ta đó, thì cái người đàn ông vẫn là cái người chịu trách nhiệm chính trong cái việc kiếm tiền để nuôi sống gia đình. Mà ngày nay đó thì cái lối sống rất là vội vã, cái nhu cầu đòi hỏi về vật chất nó tăng cao hơn là trong những cái giai đoạn trước. Cái tình trạng mất công ăn việc làm, rồi những cái nhu cầu vật chất nó tăng cao. Lấy ví dụ như là trước đây thì mình chỉ xài cái điện thoại của bắp này thôi, nhưng mà bây giờ thì phải iPhone 12, 13, 14, rồi mới đây là lại là iPhone 15, lấy ví dụ như vậy. Những cái nhu cầu về vật chất nó quá cao, nó gây một cái áp lực lên cái vai của người đàn ông. Chính vì vậy mà nó ảnh hưởng rất lớn đến cái sức khỏe sinh lý của người đàn ông. Cũng chính vì cái lý do đó mà cái người đàn ông không có tập trung được khi mà người ta quan hệ tình dục, và nó cũng còn là một trong những cái nguyên nhân làm cho cái đời sống vợ chồng nó không được hòa hợp trong cái mối quan hệ. Chính những cái yếu tố tâm lý mà tôi vừa trình bày ở trên nó tác động rất lớn về mặt sức khỏe tình dục của người nam giới. Và cũng vì cái nguyên nhân đó mà nó làm cho người đàn ông dễ mắc một số các cái bệnh thần kinh như là trầm cảm, một số những cái bệnh suy nhược thần kinh vân vân. Tất cả những cái việc đó nó đều ảnh hưởng đến cái sức khỏe sinh lý của chúng ta. Cái nguyên nhân thứ ba đó là những cái bệnh toàn thân, đặc biệt là những cái bệnh về rối loạn chuyển hóa như là đái tháo đường, bệnh cao huyết áp, rối loạn lipid máu. Tất cả những cái bệnh toàn thân đó nó đều ảnh hưởng đến cái sức khỏe sinh lý của nam giới. Như quý vị biết, khi mà một người bị bệnh tiểu đường đó, thì nó để lại những cái biến chứng, nó tác động lên cái mạch máu, đặc biệt là phần động mạch đó, nó làm cho máu không có lưu thông tốt xuống cái thể hang. Rồi nó còn ảnh hưởng tới các cái thần kinh ngoại biên, nó làm giảm cái mức độ kích thích tình dục đi. Rồi bệnh cao huyết áp nó làm cho các cái mạch máu của chúng ta nó bị xơ vữa, nó xơ cứng lại, do đó mà máu nó không có lưu thông tốt. Đi song song hai cái bệnh đó bao giờ cũng có cái sự rối loạn lipid máu, nó làm cho cái thành mạch xơ cứng lại và nó cản trở cái dòng máu tới cái thể hang. Nó cũng làm cản trở cái quá trình cương cứng của cậu nhỏ. Cái nguyên nhân thứ tư là cái hiện tượng mãng dục ở nam giới. Thì một người nam giới đó, khi mà cũng như phụ nữ thôi, đến cái tuổi mãng dục thì cái nồng độ testosterone nó giảm xuống. Do đó nó xảy ra cái hiện tượng là gọi là mãn dục ở nam, và nó làm cho cái chức năng sinh lý của người đàn ông nó giảm đi rõ rệt trong cái giai đoạn mãn dục này. Thứ năm là khi mà chúng ta sử dụng nhiều các cái chất kích thích như là cà phê, rượu, thuốc lá thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái sức khỏe sinh lý của nam giới. Cái nguyên nhân thứ sáu là cái tác dụng phụ của một số thuốc như là các cái loại thuốc hạ huyết áp, các cái loại thuốc chống trầm cảm, các cái loại thuốc an thần và một số các cái loại thuốc lợi tiểu khác, thì nó cũng làm cho cái chức năng cương cứng của cậu nhỏ giảm xuống. Trong số những cái nguyên nhân tôi vừa nêu thì tôi nhận thấy rằng cái yếu tố tâm lý nó đóng một cái vai trò quan trọng gây ra cái rối loạn cương dương, nên thường được xem xét trong mọi trường hợp, và người bệnh có thể bị trầm cảm hoặc là lo âu, căng thẳng trong cái đời sống hôn nhân gia đình, như là mâu thuẫn vợ chồng, hoặc là thậm chí là ngay cả một số những cái trường hợp mà người ta ảnh hưởng bởi những cái một số các cái tôn giáo, và người ta được giáo dục trong một cái nền đạo đức quá nghiêm khắc. Thì đối với những người này đó, khi mà họ thực hiện các cái hành vi tính dục thì họ cảm thấy là họ bị tội lỗi, dơ dáy, hoặc là thậm chí là họ sợ hãi, họ không có dám quan hệ tình dục, họ cho đó là một cái điều làm hết sức là tội lỗi. Thì tất cả những cái yếu tố tâm lý này đó, hoàn toàn là chúng ta có thể giải quyết được bởi những cái bác sĩ chuyên gia về tâm lý,
giải tỏa cái tinh thần, giải quyết tất cả những cái rối loạn về tâm lý đó. Và một cái người quan trọng nhất, không có kém cái vai trò của bác sĩ, đó là cái người phối ngẫu của người đàn ông này. Họ có thể giúp đỡ cho người đàn ông của họ vượt qua được tất cả những cái trở ngại về tâm lý mà tôi vừa trình bày ở trên. Phần thứ tư tôi muốn trình bày với quý vị là các cái triệu chứng của rối loạn cương dương thì nó có rất là nhiều các cái thể loại khác nhau. Trường hợp thứ nhất là cái người nam này không có một cái ham muốn nào về tình dục nữa, và do đó mà cái cậu bé của người ta cũng không có thể nào cương cứng lên được. Cái trường hợp thứ hai là người nam này vẫn còn cái nhu cầu ham muốn về tình dục, nhưng mà cái cậu bé của họ không có cương cứng lên được. Người ta gọi là cái trường hợp mà trên bảo dưới không nghe. Trường hợp thứ ba là người ta vẫn còn có ham muốn tình dục, cái cậu bé của người ta vẫn cương cứng lên được, nhưng mà không đủ để đưa vào âm đạo người phụ nữ, không có thể thực hiện được cái hành vi giao hợp. Hoặc là có cương cứng, nhưng mà khi mà vừa đưa vô cô bé thì ngay lập tức cậu ta đã xìu xuống luôn. Do đó người ta không có thể duy trì được cái mức độ cương cứng trong suốt cái quá trình giao hợp trước khi người ta xuất tinh. Trường hợp thứ tư là cậu bé của người ta có thể cương cứng lên được, nhưng mà nó lại không theo cái ý muốn của người đó. Lúc cần mà cương thì nó lại không cương lên, còn lúc nào nó cần xìu thì nó lại không xìu đi. Thì đó cũng là một trong những cái triệu chứng rối loạn cương dương. Nó làm cho người bệnh rất là bối rối khi mà họ không kiểm soát được cái độ cương cứng của cậu bé theo cái ý muốn của họ. Phần thứ năm là những cái độ tuổi nào thì dễ xảy ra cái triệu chứng rối loạn cương dương. Thì theo một cái nghiên cứu của trường đại học Massachusetts của Hoa Kỳ đó, thì người ta cho thấy rằng cái rối loạn cương dương đó nó chiếm khoảng 50% ở những người nam từ 40 tới 70 tuổi, và những cái người nam giới từ 40 tuổi trở xuống thì bị rối loạn cương dương khoảng 40%. Và cũng theo cái nghiên cứu này thì người ta ước tính rằng trên toàn thế giới có khoảng 150 triệu nam giới trên toàn thế giới này bị cái hội chứng rối loạn cương dương cho đến thời điểm này. Còn tại ở Việt Nam chúng ta đó thì hiện nay chưa có một cái nghiên cứu nào được báo cáo, nhưng mà cái tình trạng rối loạn cương dương ngày càng phổ biến hơn, và nó có cái xu hướng ngày càng trẻ hóa hơn do cái áp lực công việc. Như hồi nãy tôi trình bày, người nam giới là cái người lao động chính trong gia đình, và với cái áp lực công việc như ngày nay, cái lối sống vội vã, nó làm cho cái sức khỏe tình dục ở nam giới nó giảm đi rõ rệt. Và người ta nhận thấy rằng ở Việt Nam chúng ta, cái nhóm độ tuổi từ 18 đến 20 tuổi cũng có cái nguy cơ mắc cái chứng rối loạn cương dương, thậm chí là nó còn có cái chiều hướng là ngày càng tăng mạnh hơn nữa. Phần thứ 6 là các cái phương pháp để chẩn đoán một người bị rối loạn cương dương. Khi mà chúng ta tiến hành thăm khám để đưa ra một cái chẩn đoán một người bị rối loạn cương dương thì chúng ta trình tự theo những cái bước sau đây. Thứ nhất là chúng ta khai thác bệnh sử. Thì đối với vấn đề khai thác bệnh sử, nó cần chúng ta có một cái thời gian để mình tìm hiểu các cái triệu chứng nó thường xảy ra đối với người bệnh, như là thường xảy ra khi nào, cái tần suất của nó bao nhiêu, cái mức độ thỏa mãn trong mỗi cái khi mà người ta sinh hoạt tình dục. Và qua cái buổi mà mình tiếp xúc trực tiếp để mình khai thác bệnh sử đó, thì mình cũng hiểu được có những cái sang chấn về tâm lý của cái người bệnh đó hay không. Thì cái vấn đề khai thác bệnh sử là một cái khâu rất là quan trọng, và nó chiếm phần lớn cái thời gian trong suốt cái quá trình chúng ta thăm khám một bệnh nhân bị rối loạn cương dương. Phần thứ hai trong cái buổi thăm khám một bệnh nhân rối loạn cương dương đó là chúng ta phải thực hiện 15 câu hỏi trong cái bộ câu hỏi về cái chỉ số quốc tế đánh giá cái chức năng cương của dương vật. Ở đây là cái chỉ số theo tiếng Mỹ người ta gọi viết tắt là IIEF, thì nó gồm có 15 câu hỏi, 6 câu về cái chức năng cương của dương vật, có 2 câu về cái độ khoái cảm, 3 câu về cái sự thỏa mãn trong giao hợp, 2 câu về cái sự ham muốn tình dục của nam giới, và 2 câu cuối người ta đánh giá về cái sự thỏa mãn tình dục toàn diện của người nam. Khi mà chúng ta thực hiện xong 15 cái câu hỏi này thì chúng ta lần lượt đánh giá và cho điểm từng câu hỏi một. Thì cái nội dung đó tôi sẽ trình bày với quý vị ở một cái dịp khác. Chúng ta có thể đánh giá cái mức độ rối loạn cương dương theo cái thang điểm mà chúng ta cho trong cái buổi phỏng vấn đó. Nó sẽ chia ra làm 4 cái mức độ. Nếu mà mức độ rối loạn cương dương nặng thì nó chỉ có cho từ 6 đến 20 điểm. Còn cái mức độ trung bình thì nó từ 21 cho đến 30 điểm. Còn rối loạn cương dương mức độ nhẹ thì nó 31 đến 50 điểm. Và nếu mà từ 51 tới 60 điểm thì người đó hoàn toàn không có cái rối loạn về chức năng cương dương. Phần thứ ba là chúng ta tiến hành khám thực thể.
Thì cái điểm thứ nhất đó là chúng ta phải khám cái bộ phận sinh dục của nam giới, từ kích thước, hình dạng của cậu bé, những cái bất thường về bao quy đầu hay là những cái dị tật hình dạng ở trên cái cậu bé của cái người nam đó. Hoặc là nó có những cái dấu hiệu xơ cứng như là các cái dấu hiệu của bệnh Peyronie. Peyronie là cái bệnh mà cái cậu bé nó bị cong vẹo như thế này nè. Thì khi mà có thời gian tôi sẽ trình bày với quý vị về cái chứng mà cong vẹo của cái cậu bé đó, người ta gọi là cái bệnh Peyronie. Rồi chúng ta kiểm tra coi tinh hoàng có đủ hay không, có đúng vị trí hay không. Phần thứ hai nữa đó là chúng ta quan sát và đánh giá các cái đặc điểm giới tính phụ. Thì nó gồm có cái tổng trạng của người đó, mập ốm thế nào, hoặc là nó có cái hiện tượng nhũ hóa hay không, tức là người đàn ông nhưng mà lại có ngực đó, gọi là cái hiện tượng nhũ hóa, cái tình trạng lông tóc của người đó, rồi cái sự phân bố mỡ ở trên cơ thể của cái người bệnh. Và cuối cùng thì chúng ta đánh giá cái hệ thống mạch máu qua cái đo huyết áp của người bệnh, xem coi người bệnh có bị cao huyết áp hay không. Sau khi mà chúng ta đã thăm khám lâm sàng rồi đó, thì chúng ta có thể thực hiện một số các cái xét nghiệm cận lâm sàng. Thì thực ra thì những cái xét nghiệm này nó có ít cái vai trò trong cái việc chẩn đoán rối loạn cương dương lắm. Chủ yếu là xác định các cái yếu tố nguy cơ, những cái bệnh lý đi kèm, như là chúng ta xét nghiệm thường quy để phát hiện các cái bệnh lý toàn thân như là đái tháo đường, rối loạn lipid máu, hoặc là có những cái rối loạn về nội tiết. Thứ hai nữa là chúng ta siêu âm Doppler mạch máu của dương vật, xem coi là nó có bị tắc nghẽn cái động mạch hay không. Ngoài ra thì chúng tôi còn thực hiện một số các cái nghiệm pháp chuyên sâu hơn, như là chụp vật hang rồi đo cái áp lực của mạch máu ở vật hang đó, hoặc là chúng ta khảo sát cái động mạch của cậu bé. Đó là toàn bộ cái quá trình thăm khám một người bệnh nhân đến với chúng ta với cái chẩn đoán là rối loạn cương dương. Về phần điều trị cái bệnh rối loạn cương dương đó thì nó có hai phần. Thứ nhất đó là nếu mà một người bệnh đó có những cái bệnh lý toàn thân như là tiểu đường, cao huyết áp vân vân, thì chúng ta phải điều trị dứt điểm các cái bệnh lý toàn thân cho người bệnh. Thứ hai là người ta dùng cái nhóm thuốc ức chế PDE5. Thì cái nhóm thuốc này đó là một cái nhóm thuốc đầu tay của các bác sĩ lâm sàng sử dụng cho bệnh nhân rối loạn cương dương. Thuốc này thì hiện nay được sử dụng rất là phổ biến, mặc dù là nó ra đời muộn hơn những cái nhóm thuốc khác. Nó có nhiều các cái dạng khác nhau. Thứ nhất là cái nhóm thuốc mà dùng theo cái yêu cầu, cái nhu cầu của người bệnh. Khi mà người ta muốn giao hợp mà cách đó khoảng chừng 30 phút hoặc 1 tiếng đồng hồ thì người ta uống cái thuốc này. Thì nó sẽ làm cho cái dương vật được cung cấp máu nhiều hơn và nó làm cho cái dương vật nó cương cứng sau khi chúng ta sử dụng cái thuốc này khoảng từ 30 phút cho đến 1 tiếng. Và hiện nay nữa thì trên thị trường nó cũng có một cái loại rất là dễ sử dụng hơn nữa. Người ta đưa ra một cái loại mà cái dạng viên ngậm ở dưới lưỡi đó. Thì khi mà cái người đàn ông mà có cái nhu cầu á, thì người ta sẽ ngậm cái viên đó ở bên dưới cái lưỡi khoảng 5 phút, 5 đến 10 phút thôi. Thì khi mà mình ngậm xong á, mà mình gặp những cái tác động về kích thích tình dục đó, thì nó sẽ giúp cho cái cậu bé cương cứng để thực hiện cái hành vi giao hợp. Tất nhiên là cái nhóm thuốc này nó cũng gây ra một số các cái tác dụng phụ như là đau đầu, chóng mặt, sung huyết mũi, hoặc là cái mặt của chúng ta thấy nó bừng lên, thì đó là những cái tác dụng phụ không mong muốn của cái nhóm thuốc PDE5 này. Thứ ba nữa là chúng ta sử dụng nội tiết tố testosterone. Thì chúng ta sử dụng cái nội tiết tố testosterone này để điều trị cái rối loạn cương dương ở những cái người mãn dục. Thì chúng ta phải xét nghiệm xem coi là cái nồng độ testosterone ở trong máu này nó cao hay là nó thấp. Nếu mà nó có thấp thì lúc đó chúng ta mới có cái chỉ định điều trị bằng hormone testosterone. Thì đối với lại những người mãn dục đó mà chúng ta sử dụng cái testosterone này á, thì nó rất là hiệu quả. Nó làm cho tăng cái khả năng cương cứng của dương vật, nó tăng ham muốn và nó cũng tăng cái khả năng tình dục lên rất là nhiều khi mà chúng ta bổ sung cái nội tiết tố này. Nếu mà chúng ta sử dụng các cái biện pháp như vừa nêu trên đó mà nó không đem lại hiệu quả, thì người ta dùng một cái thiết bị gọi là cái thiết bị hút chân không.
thì người ta sẽ hút chân không, cái dương vật nó sẽ được cung cấp máu nhiều hơn. Rồi nó có một cái vòng đai ở bên dưới cái gốc dương vật đó. Khi mà những cái thiết bị này hoàn toàn tự động hết, khi mà cái lượng máu nó dồn xuống cái cậu bé mà nó đủ cương lên rồi thì cái vòng này nó mới thắt lại, nó làm cho máu không có trở ngược về tim được nữa. Do đó mà cái áp lực nó tăng lên và cái cậu bé của chúng ta nó sẽ được cương lên. Cái phương pháp này nó có một cái nhược điểm là cái con cừu của chúng ta dễ bị bầm tím lắm, do cái vòng này nó thắt chặt quá nè, rồi nó làm cho lạnh cái đầu cậu bé của chúng ta, và nó cũng mất cái tự nhiên đi nữa. Và cái phương pháp cuối cùng là chúng ta có thể xem xét để phẫu thuật thay cái vật hang nhân tạo. Vậy là tôi vừa trình bày với quý vị về các cái nguyên nhân, triệu chứng, các cái phương pháp điều trị rối loạn cương dương ở nam giới. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh rối loạn cương dương ở nam giới. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.